vì đây là cái khu lao động, mình làm sao cho người ta hiểu, cho người ta dễ hiểu, chứ mình viết nhiều cái câu mà triết ở trong người ta không hiểu. Mấy vị biết không, viết triết người ta không hiểu. Ví dụ như câu là giàu chứ không phải hạnh phúc, mà hạnh phúc mới là giàu. Cũng như mình nhắc nhở người ta đừng có nghĩ về tiền quá, phải không? Phải nghĩ đến cái hạnh phúc gia đình mình nha, phải nghĩ cái hạnh phúc trước tiên. Hay là tiền mua được nhiều thứ nhưng không mua được tình yêu. Tình yêu trong đó không phải là tình yêu trai gái, tình yêu tình thương này lung tung, phải không? Thì tiền, nếu mà nói tình yêu này kia nọ mà mua bằng tiền thì không phải là tình yêu nữa. Ấn tượng đầu tiên khi bước vào con hẻm 64 Nguyễn Khoái, quận 4 chắc hẳn là một bức tranh tường cao rộng đầy rực rỡ. Càng đi sâu vào trong, chúng ta sẽ thêm trầm trồ bởi có rất nhiều bức tường được tô vẽ vô cùng bắt mắt. Hỏi người dân nơi đây thì mới biết tất cả những bức tranh tường này đều một tay ông Nguyễn Văn Minh, người dân trong khu vực vẽ nên. Tôi biết vẽ từ lúc 8 tuổi. Rồi đến khi mà lên bậc trung học thì tôi đã vẽ rành rồi. Thì tôi xuống Sài Gòn đó, tôi học gia định đó. Thì tôi học được có năm mấy rồi, phải vào chiến tranh mà, phải bỏ. Sau cái ngày mở cửa của đất nước thì những con đường vô hẻm này kia rất đẹp và đèn sáng trưng. Nhưng mà tuy nhiên cũng có những cái bức tường loang lỗ, người ta không chịu sơn phết. Rồi từ đó có nhiều người họ lợi dụng cái chỗ đó, người ta dán giấy quảng cáo này kia đó, thành ra không đẹp. Tôi thì biết chút đỉnh về nghệ thuật, biết chút đỉnh về mỹ thuật, tôi thấy nó không có chỉnh chu nên tôi vẽ những cái chỗ sơn phết, vẽ lại cho nó đẹp. Thì bắt đầu mình vẽ không có bị sự phản kháng của dân, đồng tình là được sự ủng hộ của Ủy ban Nhân dân về mặt tinh thần. Ban đầu chỉ nghĩ vẽ làm đẹp cho đời nên ông Minh không ngần ngại bỏ ra chi phí sơn cọ, nhìn tác phẩm đổi lấy niềm vui cho mình. Dần dần nhiều người biết đến nên hỗ trợ phần nào dụng cụ để động viên tinh thần người họa sĩ già. 6 năm đi khắp các con hẻm ở quận 3, quận 7, quận 9 để tô điểm cho những bức tường, khoác lên chiếc áo mới cho các con hẻm. Đối với người họa sĩ 78 tuổi như ông Minh là điều không hề dễ dàng. Thường thì tức là leo cao, với lại trời mưa đó, trời mưa mình đang vẽ xong mà nó mưa thì nó sẽ làm hư cái bức tranh của mình đi, đó là cái khó khăn. Với lại mình leo cao, tuổi lớn rồi, leo cao nhiều khi mình thả hồn vô cái cọ, rồi có nhiều khi nó trượt chân hay gì đó. Mà mình bức tường thì càng cao càng đẹp, mình leo cao thì phải leo xuống, leo lên leo xuống thì nó cũng hơi mệt đấy. Được cái là năm nay tôi lớn tuổi rồi, nhưng mà cũng được trời thương, cái sức cũng khá dẻo dai, thành ra vẽ thì cũng mệt đấy, nhưng mà không đến nỗi mà phải về nằm luôn. Mấy cái lúc mà mình mệt thì mình đang vẽ mà mình mệt thì phải làm sao? Mà mình ngồi nghĩ ca, trời ơi chú ca hay lắm á, ca hát để giải trí, cái gì cũng vậy, có đam mê thì mình mới thực hiện đẹp được. Ví dụ như vẽ về cái đam mê thì có vẽ đẹp chứ, mình vẽ một cách miễn cưỡng nó không đẹp đâu. Thì tôi rất đam mê cái này, 2-3 ngày mà không có cầm cọ là thấy khó chịu lắm á. Ví dụ như rồi dịch á, không vẽ nó buồn ơi là buồn, thì bắt buộc ở trong nhà mưa gió bão rồi lấy giấy ra ngồi vẽ cho nó đỡ buồn. Tuổi nay lớn tuổi rồi, coi như mình hoạt động nghệ thuật mà được vẽ như vậy là một cái niềm vui lớn lắm, vui lớn lắm. Mình còn cầm cọ được, mình còn vẽ được, đem lại những cái bức tranh làm đẹp cho đời, mình thấy nó thú vị lắm. Mình không có tiền bạc để mình làm từ thiện, thì đây mình làm cái chuyện này cũng như là công đức. Người ta thấy đẹp, người ta vui thì mình cũng vui lây. Có nhiều khi người ta thấy mình vẽ đó, người ta kêu vô vẽ giùm nhà người ta, tức là qua khỏi cái hàng rào vô vẽ trong vách như cái nhà kia đó, thì vẽ đó thì họ mua sân cho mình vẽ. Thì tôi cũng không có lấy tiền nông vậy, chỉ coi như tiền công mình cho mình lấy luôn, mình vẽ cho đẹp cho người ta. Thứ nhất thì mình cũng rất là ngưỡng mộ về chú,
Bởi vì chú đã tạo cái giao diện của cái khu dân phố nó có một cái vẻ khác. Có người đi vô thì thấy rất là có hồn và thú vị. Mình cũng thường đi làm về qua đây, mỗi lần đi qua thì mình ngắm những câu thơ, những bức tranh của chú. Thực ra thì chú vẽ rất là có hồn, chi tiết thì sắc sảo, có cái nét thôn quê, trong đó thì giống như có những cái hoài niệm của chú. Nên đối với mình thì những bức tranh ở đây rất là sống động. Mình thì rất là thích cái chủ đề về quê hương, cái nơi mà chú từng sinh sống. Như ví dụ như chú hay thường nói là Đà Lạt chẳng hạn. Thì những cái chủ đề đó rất là hay, mình rất là thích. Sẵn có cái bức tường của cái hàng rào của nhà tôi nè, thì tôi có nói giờ mình nó vẽ chơi chơi thì nó tự ý nó sáng tạo thôi. Từ hồi đó tới giờ như là còn y nguyên vậy đó, không mà duy nhất là tháng mưa này khỏi cần lau chùi, trời mưa nó sạch sẽ, nước nó trôi bụi hết. Thì thay vì mình để tránh cho người ta phải dán cái quảng cáo nó này nó kia thấy nó không đẹp, thành ra mình vẽ mình sơn vậy thì tất nhiên những người mà người ta làm quảng cáo người ta thấy cũng đâu có dám dán lưu tượng mình nữa đâu. Từ khi mà tôi vẽ tranh bây giờ dường như chỉ còn lại chừng 10% thôi, 10% là họ dán thôi, mà họ dán cũng ít thôi chứ không có dán dày đặc. Dù sao cái bức tranh mình cũng được, coi cũng được mắt, họ dán ít thôi. Và mỗi lần như vậy thì mình chịu khó mình cạo rồi mình vẽ lại, không sao cả. Sợ họ dán tùm lum mà mình cạo không nổi thôi. Còn dán ít như thế này tôi cạo được, cạo rồi mình vẽ lại cái khác vô. Họ dán ra như vậy thì mình vẽ nó không được đẹp đâu, nó không được đẹp. Nhưng mà dù sao mình cố gắng thì nó cũng coi được. Chứ còn nó bình thường mà nó láng o thì cái chuyện nó là rất đẹp rồi. Còn họ dán lên thì mình vẽ nó không đẹp. Nhưng mà mình biết cách để làm, tại vì trong cái nghề vẽ nó đa dạng, mình cũng phải biết cách để làm cho nó coi được. Giờ tập thể dục để coi lại bức tranh mình, có điều là sung sướng nhất là người ta không có phá, tranh mình vẫn còn y nguyên, nó hơi cũ một chút xíu thôi, nhưng nó vẫn nhìn vô vẫn thấy nội dung, vẫn thấy cái hình thức của bức tranh. Đó là cái niềm vui, cái niềm an ủi mình. Chứ mình tới người ta phá hết tranh thì chắc có lẽ buồn lắm. Cái hẻm nó quá hẹp mà người ta chạy xe hết, nguy hiểm lắm. Hoặc người ta bẻ cua, người ta cứ bẻ bên trái không, nó làm cái mà đã xảy ra rồi, cái râm ấy là tùm lum hết. Tôi viết cái đó, mà từ khi tôi viết những cái câu đó thì dường như không còn nữa, nhắc nhở. Vợ con đều là người yêu thích nghệ thuật, vì thế nhiều năm đi vẽ, ông luôn nhận được sự ủng hộ từ gia đình. Cùng với đó là những lời quan tâm động viên hay là những câu chuyện dở khóc dở cười lại khiến ông Minh càng yêu thêm công việc cầm cọ của mình. Gia đình tôi vấn đề nghệ sĩ, mỹ thuật, vợ tôi vẽ đẹp lắm, vẽ chân dung là hết xây luôn, mà hồi trẻ và học sinh mới vẽ đẹp lắm. Rồi con tôi thì đứa nó cũng chơi văn nghệ, chứ đứa chơi trống, đứa chơi guitar. Nói tóm lại gia đình tôi là gia đình nghệ sĩ, nên không có một trở ngại nào trong vấn đề vẽ của tôi hết. Thường người ta nói là những lời mà khen tặng như là hương hoa, hãy để nó thoảng qua. Tuy nhiên những cái lời khen tặng mà chân thành là nó là cái động lực để giúp cho mình phấn khởi lên, tinh thần mình phấn khởi lên. Cái cô đó là cũng là giáo sư, bây giờ cũng về hưu rồi, cô biết tôi lâu rồi. Nó nói anh Minh ơi, anh lớn tuổi rồi, anh vẽ đẹp lắm, nhưng mà hãy giữ gìn sức khỏe nha anh, chừng đó thôi. Khiến tôi cảm động và tôi thấy lời lẽ nó chân thành. Có kỳ tôi đang vẽ mấy bức tranh đó, dường như tôi vẽ đâu ở dưới Hoàng Diệu á, giống cái hẻm Hoàng Diệu. Tôi vẽ trong đó, tranh tôi vẽ được 3/4 rồi. Xuống tiếp tục vẽ nữa thì mấy đứa nhỏ nó chấm tá lại, thì tôi quên đem sơn về đó, nó lấy tay nó chấm vô trong này, nửa muốn cười nửa muốn khóc luôn. Rồi phải sửa lại, mà thường mình sửa lại nó mệt lắm, vẽ luôn thì nó đẹp rồi mình sửa lại, thành ra buộc lòng phải sơn, phá hết sơn lại. Thì đó là một cái kỷ niệm. Với lại tôi vẽ thường là thời xưa tôi bị mất ngủ 7 năm đó, thành sau này cái giấc ngủ không bình thường, thành nó mới 8 giờ là tôi ngủ rồi, thì 2 giờ sáng là tôi dậy tôi thức tôi vẽ. Có nhiều khi vẽ cái buồn ngủ quá, ngủ gục nằm ở bên đó, nằm ở ngoài đường, mấy đứa nhỏ nó về
không biết, đa số ở đây quận 4 này biết tôi hết trơn. Về thấy trở về, nhiều đứa nó tưởng tôi nhậu nằm ở ngoài đường trở về. Thì đó là những cái kỷ niệm. Rồi có những cái kỷ niệm nữa như mấy cậu sinh viên, bữa tôi qua nhờ vẽ bên quận 7. Nó gần không, nó gần, chở bút xuống dưới nhà bè. Xuống nhà bè thì quý vị biết là không có chỗ để núp, mà bức tường nó dài tới mấy chục mét luôn. Tôi biểu mấy cô vẽ, mấy cậu biểu là vẽ cánh đồng như vậy nè, cái đồng như vậy không? Rồi tôi dạy cho mấy cậu chấm hết. Rồi cái mình ung dung qua đây này vẽ cái quả địa cầu, tưởng bên này vẽ cái này xong mình qua thì mình thấy mấy cái gì đó chấm tá lả hết trơn, chấm không ra cái gì hết trơn. Buộc lòng tôi phải sửa lại từ đầu đến cuối, tức là từ 8 giờ sáng đến 8 giờ tối mới xong mà gặp trời bão nữa. Trời ơi, bữa đó tôi về tôi bệnh luôn. Tôi khẳng định là này nó là như đam mê rồi, 2-3 ngày mà không vẽ là ghiền luôn, là khó chịu luôn. Thành ra tôi vẽ đến khi nào mà tay rung không vẽ được nữa thôi thì tôi mới ngưng thôi, còn vẽ được là tôi vẽ hoài.